Hướng dẫn cách đi xe tay côn, dành cho người mới tập, đảm bảo thi là đỗ. Bước 1: gạt chân trống và bật chìa khóa xe. Bước 2: bật công tắc xe. Bước 3: tay trái bóp hết côn, đồng thời tay phải ấn nút khởi động xe. Bước 4: tay trái tiếp tục bóp hết côn, đồng thời mũi chân trái giẫm, cần số xuống để vào số 1. Lưu ý khi đi thi các bạn chỉ nên đi số 1 thôi nhé. Tiếp theo muốn cho xe di chuyển thì tay trái phải nhả côn ra nhé. Nhưng lưu ý là nhả từ từ, nhả nhanh quá xe chết máy, là quê ơi là quê, hệ. Giờ mình sẽ đi thử vòng số 8, các bạn xem mình được bao điểm nhé. Đường tình tao thua nhưng đừng tao chấp. Tao chưa báo hiếu ba mẹ nữa đó ông nội ơi, chạy từ thôi. Mày im đi mày nhát quá. Mời để. Thử biết bút đầu. Mời để.